Có lẽ hầu hết mọi người đều biết câu chuyện về rùa và thỏ, trong đó thỏ cười nhạo rùa vì sự chậm chạp của nó. Nhưng thật bất ngờ, rùa đã thách đấu thỏ trong một cuộc chạy đua. Ban đầu, thỏ nghĩ rùa đang đùa, nhưng không phải vậy nên thỏ đã chấp nhận thử thách. Đúng như mọi người mong đợi, không mất nhiều thời gian để chú thỏ bỏ xa đối thủ trong cuộc đua. Quá tự tin, thỏ ta quyết định dừng lại giữa chừng và ngủ một giấc, tin rằng ngay cả khi con rùa đi qua, thỏ vẫn dễ dàng chiến thắng. Nhưng khi chú thỏ thức dậy sau giấc ngủ, nó nhận ra mình đã ngủ lâu hơn dự định rất lâu. Trong cơn hoảng loạn, nó vội vã chạy đến đích và phát hiện ra rằng chú rùa đã chiến thắng. Quan niệm thông thường đằng sau câu chuyện này là người ta không bao giờ nên đánh giá thấp đối thủ yếu hơn và sự tự tin thái quá có thể dẫn đến thất bại. Nhưng câu chuyện này còn nhiều điều hơn thế nữa. Con thỏ dựa vào đặc điểm bẩm sinh của mình, chủ yếu là tốc độ trong khi vẫn giữ thái độ kiêu ngạo. Tuy nhiên, con rùa gặp phải nhiều bất lợi nên không thể dựa vào tài năng và khả năng thiên bẩm. Rùa là hiện thân của sự kiên trì, kỷ luật, nỗ lực và quyết tâm. Tất nhiên, nếu thỏ không ngủ quên thì có lẽ rùa sẽ không có cơ hội nào đấu lại thỏ, vì vậy ví dụ này cho thấy sự xung đột giữa hai thái cực. Nhưng nó nhắc nhở chúng ta rằng thành công không chỉ phụ thuộc vào lợi thế vốn có của một người mà còn có thể đạt được thông qua sự kiên trì và cải tiến liên tục. Con thỏ đại diện cho một tư duy cố định, cho rằng vì thỏ nhanh còn rùa chậm nên rùa không thể nào thắng được. Mặc dù cơ hội của rùa rất nhỏ, nhưng chú có tư duy phát triển, dựa vào nỗ lực và thái độ, cố gắng làm điều gì đó đầy thử thách mặc dù khả năng thất bại rất cao. Và cuối cùng, rùa không chỉ chiến thắng cuộc đua, nó đã làm một điều bất ngờ. Tư duy phát triển cho phép rùa làm được điều mà nó sẽ không bao giờ làm nếu có tư duy cố định. Con rùa sẵn sàng thất bại nhưng vẫn cố gắng. Nó đã chấp nhận thất bại, điều gần như không thể tránh khỏi, nhưng điều đó không ngăn cản nó chấp nhận thử thách. Sự thật duy nhất là sinh vật này đã hoàn thành một cuộc đua là một thành tựu to lớn, khi nó đã vượt qua khả năng bẩm sinh của mình. Video này khám phá tư duy phát triển và tư duy cố định và lý do tại sao bạn có thể làm được nhiều hơn những gì bạn nghĩ. Hãy tưởng tượng một người có trí thông minh vượt trội và có năng khiếu bẩm sinh về nhiều kỹ năng, từ thể thao đến sáng tạo cho đến khả năng hiểu những ý tưởng phức tạp. Những thành công dễ dàng mà anh ta thường đạt được khiến anh tin rằng chỉ có tài năng của mình mới đảm bảo được thành công. Vì vậy, trái ngược với nhiều người kém tài năng hơn, anh ta không nỗ lực để cải thiện bản thân mà tập trung nhiều hơn vào việc chứng minh tài năng bẩm sinh của mình. Theo thời gian, anh ta trở nên tự mãn. Anh không muốn nhận phản hồi và cảm thấy quá kiêu ngạo khi tham gia vào những hoạt động như phát triển bản thân. Thái độ của anh cuối cùng đã cản trở thành công, và việc chứng kiến những người kém tài năng hơn mình đạt được nhiều thành tựu hơn khiến anh cảm thấy bực tức và cay đắng. Cá nhân này đại diện cho tư duy cố định, không giống như tư duy phát triển. Điều này được khắc phục vì anh ta tin rằng tài năng của mình đủ để tiến bộ trong cuộc sống và anh không cần phải cải thiện thêm nữa. Anh cũng không thể hiểu được rằng những người ít tài năng hơn có thể trở nên thành công và khéo léo hơn chỉ thông qua nỗ lực và làm việc chăm chỉ. Chúng ta có thể tìm thấy sự phân đôi giữa tư duy phát triển và tư duy cố định trong cuốn sách có tên Emil Dweck của nhà tâm lý học Carol Dweck. Dweck đã phát minh ra khái niệm về tư duy phát triển và tư duy cố định, đồng thời mô tả cách tư duy cố định ngăn cản chúng ta đạt được những điều thực sự nằm trong tầm tay. Những người có tư duy cố định dựa vào tài năng và đặc điểm bẩm sinh của mình và có sự kháng cự bên trong đối với việc phát triển các tính năng hoặc kỹ năng mới mà họ chưa có hoặc thiếu năng khiếu bẩm sinh. Tôi trích dẫn, trên thực tế, những người có tư duy cố định mong đợi khả năng tự xuất hiện trước khi bất kỳ quá trình học tập nào diễn ra. Suy cho cùng, nếu bạn có thì bạn có, còn nếu không thì bạn không có. Kết thúc trích dẫn. Trong cuốn sách của mình, Dweck phân biệt học sinh có tư duy phát triển và tư duy cố định dựa trên cách họ tiếp cận các nhiệm vụ cụ thể. Bà nhận thấy rằng những học sinh có tư duy cố định chỉ hứng thú với một hoạt động cụ thể khi họ làm tốt hoạt động đó ngay lập tức. Nhưng khi gặp khó khăn, sự hứng thú và niềm vui của họ giảm xuống. Theo Dweck, những người có tư duy cố định không quan tâm đến sự phát triển và hoàn thiện bản thân khi họ phải đối mặt với thử thách. Họ quan tâm đến việc khẳng định tài năng bẩm sinh của mình, có thể là trí thông minh, vẻ đẹp hình thể, kỹ năng hoặc bất cứ điều gì khác giúp họ khác biệt với người khác. Họ chấp nhận thử thách không phải để học hỏi và phát triển mà là để cho thế giới và bản thân họ thấy họ giỏi như thế nào. Chúng ta có thể thấy điều này ở chú thỏ, chú không coi thử thách là phương tiện để phát triển bản thân, vì chú không hề nỗ lực để cải thiện bản thân và thậm chí còn ngủ gật giữa chừng. Tôi trích dẫn, khi những người có tư duy cố định lựa chọn thành công thay vì phát triển, họ thực sự đang cố chứng minh điều gì? Rằng họ đặc biệt, thậm chí còn vượt trội hơn. Khi chúng tôi hỏi họ, khi nào bạn cảm thấy thông minh, rất nhiều người trong số họ đã nói về những lúc họ cảm thấy mình là một người đặc biệt, một người khác biệt và tốt hơn những người khác. Kết thúc trích dẫn. Tư duy cố định không muốn thay đổi. Những người có thái độ như vậy thường tránh né thử thách và tin rằng tiềm năng của họ đã được định sẵn, và do đó,
không coi trọng sức mạnh của sự thay đổi và tự hoàn thiện, những người không có tài năng thì không thể phát triển chúng. Đối với họ, chẳng có ích gì khi thử làm những gì con rùa đã làm vì thứ nhất, rùa không phải loài thích đua, thứ hai, cơ hội chiến thắng gần như bằng không, và khi thách đấu một con thỏ trong một cuộc đua, con rùa sẽ tự biến mình thành trò cười. Vậy thì tại sao phải bận tâm? Những suy nghĩ liên quan đến tư duy cố định là, tôi không thể làm được điều này. Tôi bỏ cuộc. Khó quá. Tôi không thể làm tốt hơn thế này được. Tôi rất giỏi việc này. Tôi sẽ không bao giờ thông minh được như cô ấy. Điều này không hợp với tôi. Tư duy phát triển cho rằng chúng ta có thể phát triển tài năng và khả năng thông qua sự cống hiến, thực hành và cải tiến liên tục, chúng không cố định. Những thách thức và thất bại không đáng sợ mà là cơ hội để phát triển và học hỏi, vì vậy những người có tư duy phát triển sẽ chấp nhận thử thách vì họ coi đó là cách để phát triển bản thân. Vì thế, họ chấp nhận thất bại, họ không coi đó là một cuộc tấn công vào cái tôi của mình mà chỉ đơn giản là bước đệm hướng tới thành công. Họ cũng hoan nghênh phản hồi và lời chỉ trích vì những thông điệp này có thể giúp họ trưởng thành, không giống như những người có tư duy cố định coi đó là mối đe dọa đối với cái tôi của họ. Trong khi thành công của người khác đe dọa tư duy cố định thì tư duy phát triển lại được truyền cảm hứng từ thành công đó. Dweck nhận thấy rằng những người có tư duy phát triển thường làm tốt hơn những người có tư duy cố định vì những người sẵn sàng và nhiệt tình học hỏi không để những quan niệm cố hữu về bản thân và khả năng của mình ngăn cản họ. Trong khi những người có tư duy cố định tin rằng quỹ đạo cuộc sống của họ là cố định, dựa trên bản chất vốn có, những người có tư duy phát triển tin rằng vì họ có thể phát triển bản thân nên họ có thể tác động đáng kể đến tương lai của mình. Nhờ sự chăm chỉ và quyết tâm, họ đã vượt qua khả năng của mình và đạt được những mục tiêu mà trước đây họ không thể với tới. Tôi trích dẫn, những người có tư duy phát triển không chỉ tìm kiếm thử thách mà còn phát triển nhờ nó. Thử thách càng lớn, họ càng phải nỗ lực. Và không nơi nào có thể thấy rõ điều này hơn là trong thế giới thể thao. Bạn chỉ có thể quan sát mọi người tiến bộ và phát triển. Kết thúc trích dẫn. Trong bài phát biểu tại Google, Dweck đặc biệt đề cập đến vấn đề trí thông minh. Chúng ta thường cho rằng trí thông minh là một đặc điểm cố định. Mức độ trí thông minh của một người thường được đo lường từ khi còn nhỏ ở trường, và dựa trên phép đo đó, giáo viên có xu hướng xác định con đường tương lai của trẻ. Nhưng bằng chứng cho thấy rằng mặc dù có sự khác biệt về trí tuệ giữa các cá nhân, trí thông minh vẫn có thể được phát triển thông qua thực hành, đào tạo và phương pháp. Không phải lúc nào những người thông minh nhất cũng là những người thông minh nhất khi bắt đầu sự nghiệp. Những người có tư duy phát triển tập trung vào thử thách thay vì kết quả, họ tin rằng sự phát triển cá nhân và vượt qua giới hạn của bản thân quan trọng hơn thành công hay duy trì vẻ ngoài của một học sinh thông minh hay một nghệ sĩ tài năng. Khẩu hiệu đi đúng làn đường ở không có ý nghĩa gì với họ, vì họ không ngại chuyển làng hoặc thậm chí là rẽ vào lối ra gần nhất. Ngay cả khi điều đó không đưa họ đến đích cụ thể. Tôi trích dẫn, tư duy phát triển cho phép mọi người coi trọng những gì họ đang làm bất kể kết quả ra sao. Họ đang giải quyết vấn đề, vạch ra hướng đi mới, giải quyết những vấn đề quan trọng. Có thể họ chưa tìm ra cách chữa khỏi bệnh ung thư, nhưng cuộc tìm kiếm đó có ý nghĩa vô cùng sâu sắc. Kết thúc trích dẫn. Vì vậy, một người có tư duy phát triển sẽ chấp nhận cả thử thách và thất bại, tin rằng các kỹ năng và phẩm chất có thể được phát triển và không dễ dàng bỏ cuộc. Cá nhân này cũng kiên cường hơn người có tư duy cố định vì họ tin tưởng vào quá trình và tin rằng luyện tập và nỗ lực cuối cùng sẽ dẫn đến tiến bộ. Những suy nghĩ liên quan đến tư duy phát triển là, tôi chưa thể làm được điều này, nhưng làm sao tôi có thể cải thiện? Tôi đang thử một cách tiếp cận khác, điều này sẽ tốn thời gian và công sức. Tôi sẽ tiếp tục cải thiện bản thân. Tôi đang đi đúng hướng. Cô ấy đã làm thế nào? Làm sao tôi có thể phát triển kỹ năng này? Tại sao nhiều người lại thích né tránh thử thách và trì trệ thay vì chấp nhận những thử thách có thể dẫn đến sự phát triển bản thân? Tại sao một số người lại phản đối những lời chỉ trích, mặc dù chìa khóa để cải thiện có thể ẩn chứa bên trong? Có vẻ như cái tôi của con người đóng vai trò quan trọng ở đây. Một trong những vấn đề của tư duy cố định là không muốn thất bại. Nhưng nếu bạn không muốn trở thành kẻ ngốc thì việc học điều gì đó mới là điều không thể. Bởi vì để học một điều gì đó mới, bạn sẽ phải bắt đầu ở trình độ mới bắt đầu, bạn phải là kẻ ngốc, ít nhất là trong một thời gian, trước khi bạn tiến tới sự thành thạo. Bạn phải mất tiền ngu thì bạn mới có thể chiến thắng và giành phần thưởng, nhưng đối với người có tư duy cố định, thành công là yếu tố quan trọng nhất của bất kỳ hoạt động nào, không có nó thì có ý nghĩa gì? Dweck lập luận rằng trong tư duy cố định, thất bại, hoặc không phải là người giỏi nhất, có nghĩa là mọi thứ đều bị lãng phí. Tôi trích dẫn, rõ ràng, những người có tư duy phát triển sẽ phát triển mạnh khi họ nỗ lực hết mình. Khi nào những người có tư duy cố định sẽ phát triển mạnh? Khi mọi thứ đều nằm trong tầm tay của họ. Nếu mọi việc trở nên quá khó khăn, khi họ cảm thấy mình không thông minh hoặc tài năng, họ sẽ mất hứng thú. Kết thúc trích dẫn. Tư duy cố định có nghĩa là sự rõ ràng, ổn định, nhất quán và đảm bảo duy trì nguyên trạng.
Sự thay đổi có thể rất đáng sợ, nó có nghĩa là chúng ta phải khám phá một vùng đất mới, chưa từng biết đến mà chúng ta không chắc mình có thể dựa vào bộ kỹ năng hiện tại hay không. Điều chưa biết sẽ thách thức hình ảnh tự tôn của bản thân, chúng ta sẽ không thông minh và sáng suốt trong những lĩnh vực mà chúng ta không phải là chuyên gia, và vì thế một triết gia thiên tài sẽ trở thành một kẻ ngốc khi trở thành một công nhân xây dựng. Đặc biệt nếu chúng ta gắn bó với một hình ảnh bản thân nào đó cho rằng chúng ta là tốt nhất, thì việc đến những nơi mà chúng ta không như vậy có thể là một viễn cảnh đáng sợ và khó chịu. Do đó, nhiều người thích ở lại nơi họ đang ở, an toàn và bảo đảm, phù hợp với cách họ nhìn nhận bản thân. Tư duy phát triển có thể giúp chúng ta nhìn xa hơn những niềm tin hạn chế của mình và đánh giá thực tế về khả năng phát triển bản thân. Nhìn chung, đó là một điều tích cực, chủ yếu là vì hầu hết mọi người có xu hướng đánh giá thấp giá trị và hiệu quả của công việc chăm chỉ. Trong nhiều trường hợp, kỹ năng và phẩm chất có thể được phát triển thông qua nỗ lực. Hơn nữa, tư duy phát triển không chỉ dành cho những người chăm chỉ và có tham vọng cao, nó cũng có thể có lợi cho những người muốn vượt qua nỗi sợ hãi và những trở ngại khác. Tuy nhiên, tư duy cố định sẽ cản trở chúng ta làm tất cả những điều đó. Tuy nhiên, theo tôi, việc áp dụng khái niệm tư duy phát triển cũng có thể gây ra một số mối đe dọa, điều này không làm giảm giá trị của tư duy phát triển nói chung, mà là cách mọi người áp dụng nó. Ví dụ, chúng ta có thể rơi vào cái bẫy đánh giá quá cao khả năng của mình. Mặc dù chúng ta có thể vượt qua giới hạn khả năng bẩm sinh của mình, nhưng có lẽ vẫn có giới hạn nào đó. Rất có thể, một cầu thủ 40 tuổi không có kinh nghiệm chơi bóng đá hoặc lịch sử tập luyện bóng đá sẽ không thể chơi bóng đá chuyên nghiệp, chẳng hạn như cho câu lạc bộ Arsenal. Có một số thứ chúng ta không thể với tới được. Giống như rùa và thỏ, rùa có thể luyện tập hàng giờ một tuần nhưng về mặt sinh học sẽ không thể vượt qua được tốc độ tối đa của thỏ. Nếu rùa nghĩ rằng mục tiêu đó là thực tế, rùa đang tự lừa dối mình, tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là rùa không thể cải thiện. Vì vậy, có mối đe dọa từ việc đặt ra những kỳ vọng không thực tế và cái gọi là việc tích cực giả tạo. Tuy nhiên, tư duy phát triển là một khái niệm hữu ích và mở mang tầm mắt, có thể giúp chúng ta loại bỏ những niềm tin hạn chế phi lý và vượt qua giới hạn của bản thân. Đến những nơi mà chúng ta chưa bao giờ mong đợi và loại bỏ những đặc điểm không mong muốn mà chúng ta tin rằng mình đã mắc kẹt. Có một vẻ đẹp trong việc chấp nhận những thử thách đưa chúng ta đến vùng đất mới chỉ vì mục đích đó, cho bản thân và người khác thấy rằng công sức bỏ ra sẽ được đền đáp. Nhìn chung, có lẽ bạn có thể làm được nhiều hơn bạn nghĩ. Nếu bạn muốn hiểu sâu hơn về hai lối tư duy này và cách chúng ảnh hưởng đến cuộc sống của mình, cuốn Mindet của Carol Dweck sẽ là một hành trình đáng để bắt đầu. Trong sách, bà không chỉ phân tích lý thuyết, mà còn đưa ra những câu chuyện và ví dụ thực tế giúp bạn nhận ra chính mình trong đó. Tôi để link ở phần mô tả, bạn có thể tìm đọc và tự chiêm nghiệm thêm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.